Hello, chào các bạn nha. Hôm nay mình sẽ mở một đơn hàng một shop là shop Kaputu. Shop này là ở quận 12, phường Tây Chính Hiệp. Số điện thoại của shop là 0933 37 85. Thì của mình đặt là một chiếc áo có hình bigo line. Thì bây giờ mình sẽ dùng cái dây đeo của mình ở khu ra nha. Không biết là có giờ không. Mình đã đây là một chiếc áo size M nha. Thì giá trị của chiếc áo này của mình là 68.000, là luôn ship, mình mời về dẫn được luôn. Đây mình thấy là cái áo này anh bị lỗi nha. Cái áo này là anh bị lỗi ngay đỡ con bigo này, nó có một cái đường lỗi thế này, nhưng mà không sao. Bây giờ mình sẽ ngưng lại và mặc mọi người cho mọi người xem là khi mặc áo vào mọi người như thế nào nha. Thì ok mọi người, hiện đây là áo của mình tới khi mặc vào người. Thì nói chung là đây là một chiếc áo thun cổ tròn và co giãn, ở trước ngực có in con bigo là dòng chữ bigo line nha. Thì hiện tại mình đang là một idol bigo và là một MC, một boss của kênh bigo line, và tên của mình là gia đình KT. Nếu quý anh chị cô bác nào muốn kinh doanh thêm thu nhập từ 3 đến 7 triệu mỗi tháng thì cứ inbox cho mình qua số zalo, mình sẽ để dưới phần mô tả nha. Số zalo của mình sẽ để dưới mô tả, hay mọi người cứ liên hệ mình và mình sẽ hướng dẫn mọi người làm mọi cách để có thu nhập từ 3 đến 7 triệu như mình. Thì như mình hiện tại đang là một stream, một boss, thì thu nhập mình mỗi tháng hiện tại từ 3 đến 7 triệu nha. Thì ok mọi người, thì video unboxing áo bigo line của mình hôm nay đến đây là hết. Nếu quý cô chú anh chị thấy hay thì nhấn một like, share và subscribe cho kênh của mình nha, và hãy liên hệ với mình để cho hai một idol bigo giống như mình nha. Ok, xin chào và hẹn gặp lại mọi người vào những video sau.